Xin chào quý vị. Tôi tên là Joe Derringer. Tôi là kiến trúc sư đến từ San Francisco, California. Tôi đang học tiếng Việt và có thể nói tiếng Việt một chút. And for the rest of the morning, I will speak English. We have an interesting 2 days of workshop for you. Today, we are discussing integrated design, which is an extremely important approach for obtaining high performance, low energy buildings. Xin chào quý vị, thì chúng ta sẽ có 2 ngày tập huấn. Thì cái ngày đầu tiên sẽ tập trung nói về cái vấn đề thiết kế tích hợp. Thì cái này rất là quan trọng cho các kiến trúc sư khi chúng ta thiết kế một cái tòa nhà mới. Okay. Và các cái công trình hiệu suất cao như là công trình xanh. So it is no accident today that the morning session is being presented by 2 architects and the afternoon session being presented by 2 engineers. Nếu không có chuyện gì, sự cố gì xảy ra thì chúng tôi dự kiến là sáng nay sẽ có phần trình bày của 2 kiến trúc sư, còn buổi chiều sẽ là phần trình bày của 2 kỹ sư. If it were up to us, the presenters, we would mix our presentations, architecture, engineering in the morning and the afternoon. But we are trying to allow people who are engineers to come in the afternoon, architects in the morning, make it easier. Tuy nhiên là trong quá trình trình bày thì chúng tôi cũng cố gắng là sẽ làm sao có cái pha trộn giữa vừa kiến trúc sư vừa là kỹ sư. Mục đích vậy để cho là nếu chúng ta là kỹ sư hoặc kiến trúc sư thì chúng ta có thể tham dự cả 2 buổi được, cả buổi sáng và buổi chiều cũng được. So this morning, I'm going to present first a very general overview and introduction to the topic, followed by a presentation by architect Vu on the climate conditions for Ho Chi Minh City. Như vậy thì sáng nay tôi sẽ trình bày những cái vấn đề tổng quan nhất về cái thiết kế tích hợp và có kết hợp giữa kiến trúc sư Vũ sẽ trình bày về các cái điều kiện thời tiết khí hậu tại thành phố Hồ Chí Minh. And the third presentation this morning, I will present a series of discussions of typical actions that architects and lighting designers can take to make major reductions in the loads on air conditioning and on building energy efficiency. Và cái phần thứ ba là chúng tôi dựa trên những cái thiết kế và là về cái hệ thống chiếu sáng hiệu quả, nó sẽ giúp cho cái giảm được cái tải của tòa nhà cũng như là tại các cái hệ thống điều hòa không khí. I have given this presentation before, but today we have something very new and special. I'm very excited about it. This week, between Vu and I, we have generated a set of simulation results, energy simulation results using Open Studio, and we're presenting the summary results here. Và chúng tôi cũng có một cái phần khá là mới và cũng là hữu ích, đó là cái trình bày cái mô phỏng dùng cái phần mềm Open Studio để mô phỏng những cái hoạt động của cái tòa nhà. And the results today we're presenting are using weather for Ho Chi Minh. Và cái phần cuối là cũng sẽ đưa ra từ những cái phần mềm mô phỏng đưa ra cái kết quả về cái điều kiện thời tiết khí hậu tại thành phố Hồ Chí Minh. And next week we're doing the same set of presentations in Hanoi, and in Hanoi we will use simulations with the weather in Hanoi. Very different. Tuần tới chúng tôi cũng sẽ làm một cái buổi tập huấn như vậy ở Hà Nội. Tuy nhiên tại Hà Nội thì tất nhiên là lúc này chúng tôi sẽ đưa ra những cái kết quả về cái số liệu thời tiết khí hậu của Hà Nội, tức là nó khác với tại thành phố Hồ Chí Minh. And then this afternoon we have 2 engineers presenting
The engineering part of the integrated design, Mac Wallace and Kine, and they will use a different computer program, the Train Trace program. For the Train, which is the company, and Trace is the program for doing HVAC. Chiều nay thì hai kỹ sư của chúng ta, tức là ông Khánh và ông Wallace, sẽ trình bày các vấn đề về kỹ thuật và sẽ dùng hai cái phần mềm khác, phần mềm Track and Trace là để thiết kế, tập trung vào thiết kế cái hệ thống điều hòa không khí HVAC. And since I'm doing a general introduction, tomorrow we are beginning the first day of a 10-day series on in-depth training on energy simulation in buildings. We will take from 1.5 year to a year to do the 10-day training. If you attend all 10 days, you will get a certificate that shows you're an entry-level computer simulation person. Và ngày mai là sẽ bắt đầu cái ngày thứ nhất trong cái chuỗi 10 ngày đào tạo của chúng tôi, tập trung vào cái vấn đề mô phỏng thiết kế xây dựng. Thì cái chuỗi 10 ngày tập huấn của chúng tôi sẽ kéo dài khoảng nửa năm cho đến 1 năm, tức là nó sẽ rải ra. Thì chúng tôi sẽ tập trung nó vào cái phần mô phỏng thiết kế tòa nhà. And also this afternoon at 4 o'clock, we're going to visit a building to see an example of how a building is operated and some of the efficiency issues with it. Và chúng tôi cũng sẽ sử dụng các thông số của một cái tòa nhà mẫu để đưa vào cái phần mềm mô phỏng để chỉ ra những cái thuận lợi như những cái khiếm khuyết trong cái vấn đề mô phỏng tòa nhà. But tomorrow we're going to get into examples of how to use 2 different computer programs. And we will get into those programs in much more detail over the next year. We will have these 10 sessions, and we hope to have many people attending the sessions from their desks in their office. We have GoToWebinar, and we use it very, very often. So we're excited about having this. We will have homework problems for people to do in groups of 3 or 4 people. Và như chúng tôi nói, ngày mai thì chúng tôi sẽ giới thiệu 2 cái phần mềm mô phỏng, và cái phần mềm đó chúng tôi sẽ sử dụng trong 10 cái buổi tập huấn tiếp theo đó rải trong năm. Có điều là chúng tôi cũng mong rằng quý vị sẽ tham dự đầy đủ được 10 cái buổi tập huấn đó, có thể là tại cuộc họp mà cũng có thể là thông qua cái trang web, trong cái webinar. Thì chúng tôi cũng hay sử dụng, thông thường sử dụng cái hình thức này để chúng ta có thể ngồi tại văn phòng mà tham dự được. Và cũng trong cái 10 ngày tập huấn đó thì chúng tôi cũng có những cái bài tập để quý vị cũng sẽ sử dụng nó để làm cho đến hết khóa học. Okay, and the other thing, the last thing in the introduction, we like questions. So if you have a question, ask it. And if you're reluctant to ask and stand up and ask the question, write it down and give it to one of our people in the back and we will respond. Cũng phải xin nói thêm là chúng tôi cũng rất cần và chờ đợi những câu hỏi về phía các bạn. Nếu các bạn có câu hỏi thì các bạn có thể đứng tại chỗ hỏi, hoặc là nếu không có thì giờ chúng ta viết câu hỏi vào tờ giấy rồi đưa xuống cho một trong những người trong tổ chức của chúng tôi ngồi dưới kia. Okay, here we go. First presentation. Bây giờ chúng ta tập trung vào cái phần trình bày đầu tiên. Okay, the key target, there are 3 possible target audiences for this training. The first one, and the most important, and the one we're focusing on, is architects and engineers, construction managers, energy service providers, and our purpose is to enhance the technical capability of Vietnamese professionals in the building sector. Như vậy thì trong 3 cái phần đào tạo của chúng tôi hôm nay thì cái phần đầu tiên tập trung cho cái nhóm đối tượng là các kiến trúc sư, kỹ sư, các cái nhà quản lý xây dựng cũng như là những nhà cung cấp dịch vụ năng lượng. Thì cái mục tiêu cho cái nhóm này là để tăng cường cái năng lực về mặt kỹ thuật trong cái vấn đề chuyên môn của ngành xây dựng.
The second major audience is building owners, investors, developers, and lenders. And again, we want to raise the awareness of market forces to promote investments in energy efficiency and green buildings. Và cái nhóm thứ hai đó là bao gồm các cái chủ tòa nhà, còn cả các nhà đầu tư, các cái nhà phát triển và các cái ngân hàng. Thì mục tiêu cho cái nhóm này thì cũng một lần nữa thì cũng trước tiên là để nâng cao nhận thức về các cái nhóm lực lượng của thị trường để khuyến khích đầu tư vào cái lĩnh vực tiết kiệm năng lượng trong các tòa nhà và các công trình xanh. And the third major audience is MOC, the DOCs, and building owners and operators in the public sector to enable government officials and staff to better support the delivery of high performance and green buildings, including compliance with the Energy Code. Và cái nhóm thứ ba là tập trung vào các cái nhân viên trực thuộc về Bộ Xây dựng hay các sở xây dựng các thành phố, như các cái những cái chủ tòa nhà hay những người vận hành tòa nhà, tức là nói chung thì tập trung vào cái vấn đề các cái nhân viên chính phủ nhiều hơn. Thì mục tiêu là đến nâng cao năng lực của các cái cán bộ nhà nước để có thể hỗ trợ được cho các cái chủ công trình trong cái việc phát triển các công trình hiệu năng cao như là công trình xanh. And not listed on here is a very important audience, and that's graduate students in the universities who will be entering the building sector. Và thực ra cũng còn một cái lực lượng quan trọng nữa, đó là những cái giảng viên, những cán bộ nghiên cứu từ các trường đại học cũng đã tham gia vào những cái việc thiết kế công trình này. So we're going to go through and talk very generally about space loads on the air conditioning system, energy use, and greenhouse gas production. Và đầu tiên chúng ta tập trung vào các cái tải không gian, cái vấn đề sử dụng năng lượng cũng như là các cái công trình xanh. So since this slide, well, I'll just do it. This slide, whoops. We're out of sync. Now. Damn. Tiếng Việt cho lên một Here we go. Okay, sorry. All right. This slide has a very basic point. The Earth, the world, is like a bathtub. And every year into the world, into the bathtub, comes 9.1 billion metric tons of carbon dioxide, CO2. 9.1 billion metric tons. Đây là những cái điểm rất là cơ bản về cái vấn đề công trình xanh. Thì chúng ta xem trái đất như là một cái tạm gọi là cái bể chứa, một cái chậu nước, bể chứa nước, một cái bể chứa. Thì hàng năm á, thì trái đất sẽ phải tiếp nhận khoảng 9,1 triệu tỷ tấn CO2. So at the same time, the Earth is able to absorb 5 billion metric tons into the atmosphere and the oceans. Nhưng mà khả năng hấp thụ của trái đất á, thì chỉ được khoảng 5 triệu tỷ tấn. Thì một phần lớn sẽ hấp thụ vào các đại dương như vào cái bầu khí quyển xung quanh trái đất. So the remaining 45% remains in the atmosphere. The remaining 4 tons or 45% remains in the air, in the atmosphere. Okay. Và như vậy cái phần còn lại á, tức là chiếm khoảng 45% sẽ là tồn tại trong cái bầu không khí xung quanh chúng ta và chúng ta phải chịu đựng nó. Okay. So this just indicates the magnitude of the problem facing us with climate change. And so as new buildings are built, each building uses energy and produces greenhouse gases. Và như vậy chúng ta thấy một cái bối cảnh toàn diện về cái vấn đề mà chúng ta phải đối đầu
trong cái gọi là cái biến đổi khí hậu toàn cầu. Và về mặt riêng thì khi chúng ta xây dựng các cái tòa nhà thì chắc chắn là các tòa nhà cũng sẽ tiêu thụ năng lượng và phát thải ra các cái khí nhà kính nữa. And in the near future, Vietnamese buildings will be producing much higher levels of energy, greenhouse gases and using much more energy than they do now. Và trong tương lai thì các cái tòa nhà ở Việt Nam á, vì xây dựng với tốc độ nhanh thì cũng sẽ tiêu thụ nhiều năng lượng hơn và phát thải nhiều hơn các cái khí nhà kính. So this chart shows for the last 30 years or so the increase in intensity of use of electricity in Vietnam and how it's growing more quickly since the year 2000. Đây là cái biểu đồ để cho thấy cái tiêu thụ điện tại Việt Nam trong 30 năm qua. Chúng ta thấy cái tăng trưởng rất nhanh và đặc biệt là cái mức tăng trưởng cực kỳ nhanh kể từ năm 2000 trở đi. So in the year 1998, the use was 18.2 billion, and in 2008 it was 68.9 billion. Chúng ta thấy trong vòng 10 năm, từ năm 1998 đến 2008, thì năm 1998 thì tổng tiêu thụ điện là khoảng 18,2 tỷ kWh, thì đến năm 2008 đã tăng lên 68,9 tỷ kWh. This is a growth of 350% in 10 years. Như vậy thì cái mức tăng trưởng, tổng cái tăng trưởng này khoảng 350% trong vòng 10 năm. And here are just some charts showing in the last 10 years the growth of electricity use in the three major cities, Ho Chi Minh, Da Nang, Hanoi. Và đây cũng là cái biểu đồ khác cũng cho thấy cái mức tăng trưởng cái tiêu thụ điện tại 3 thành phố lớn của Việt Nam, đó là Hồ Chí Minh, Đà Nẵng và Hà Nội. And of the electricity use in Vietnam, commercial and services building, commercial buildings, not including residential buildings, consume about 38% of electricity use. So 38% of all electricity use. Excluding commercial buildings. Okay. Như vậy chúng ta thấy là nếu mà phân bổ theo service and commercial, các cái loại tòa nhà thì chúng ta thấy là nếu mà trừ đi các cái tòa nhà thương mại, tức là nó nằm trong cái phần service and commercial này, thì các tòa nhà còn lại á, là chiếm tới 38% tiêu thụ điện. So roughly 40% of electricity use in Vietnam is in big buildings. Như vậy chúng ta thấy đó là gần 40% cái tổng lượng điện tại Việt Nam được tiêu thụ vào các tòa nhà lớn. How does this break out by major city? Hanoi, over 50% of electricity use is by buildings. In Da Nang and Ho Chi Minh, just under 40% each. Nhưng mà các thành phố chúng ta thấy cái mức tiêu thụ khác nhau. Tại Hà Nội thì mức tiêu thụ điện cho các cái tòa nhà lớn chiếm tỷ lệ rất cao đến 54%. Trong đó tại Đà Nẵng và thành phố Hồ Chí Minh thì xấp xỉ 37-39%. And here is some data from, I think it's from the World Bank studies, and it shows that the highest growth rate and the highest percentage of energy use in buildings is in apartment buildings. So apartment buildings are very important. These are apartments. The red is retail, offices at the bottom. So these are just by building type. Đây là cái biểu đồ vẽ từ cái nguồn dữ liệu của World Bank, của Pike. Thì chúng ta thấy là trong cái biểu đồ này thì cho thấy là cái khối nhà ở lúc nào cũng chiếm tỷ lệ cao nhất và cũng là có cái tỷ lệ tăng trưởng cao nhất. Còn các cái khối khác thì cũng quan trọng. Thí dụ đây là các cái khu tòa nhà để dành cho cái khu vực buôn bán lẻ thì chúng ta thấy cũng chiếm tỷ lệ lớn. Okay. And then here are the growth rates from the year 2002 to 2012. This recently, the strongest growth rate of building types is in apartments and office buildings.
Và chúng ta thấy là thống kê trong vòng 10 năm từ 2002 đến 2012 thì số các cái tòa nhà khối nhà ở cũng như là khối văn phòng là tăng mạnh nhất. So you will notice that we're focusing today and tomorrow on office buildings because it's one of the strongest growth rates. Và đây cũng là lý do mà hôm nay và ngày mai chúng ta tập trung chủ yếu vào khối các cái tòa nhà văn phòng. Now here we get into some real data that we've been collecting as part of the VCEP program. When we started our program a year and a half ago, nobody in Vietnam knew how many buildings had been built in the last 10 years, nor did they know the energy use levels of those buildings. Đây là những số liệu chúng tôi lấy từ cái chương trình VCEP của Việt Nam vào khoảng 1 năm rưỡi trước đây. Thì một cái điều cũng đáng ngạc nhiên là khi chúng tôi tìm hiểu số liệu thì thấy rằng trước đó là hầu như ở Việt Nam không ai biết là có mỗi năm có bao nhiêu tòa nhà lớn được xây dựng, cũng như là cái mức tiêu thụ điện hay mức tiêu thụ năng lượng của các tòa nhà này như thế nào. So over the last year and a half, we as a project have been working with the 5 major cities, and we have been collecting data on the buildings that have been built in the last 10 years. Và như vậy khoảng 1 năm rưỡi trước đây khi chúng tôi bắt đầu cái dự án này thì chúng tôi đã thu thập các số liệu tại 5 cái thành phố lớn của Việt Nam để đưa ra những cái số liệu này. But not every building. We have been focusing on buildings that are larger than 2,500 square meters in area. Và chúng tôi tập trung khảo sát vào những cái tòa nhà có tổng diện tích sử dụng từ 2.500 mét vuông trở lên. And what's really interesting, these are results we have obtained from, on the left, this is Ho Chi Minh, and on the right is Da Nang. And what we see in both cities is there has been a tremendous growth in new large buildings in the last 5 or 6 years in both cities. Very, very strong growth. Và theo cái đồ thị này chúng ta thấy tại thành phố Hồ Chí Minh như Đà Nẵng thì khoảng những năm từ năm 1995 đến khoảng năm 2007 thì chúng ta thấy cái số lượng tòa nhà xây dựng tòa nhà lớn rất là thấp. Nhưng mà khoảng 5-6 năm nay, tức là khoảng từ năm 2009 cho đi thì tại cả hai thành phố này chúng ta thấy là cái mức phát triển của các tòa nhà lớn rất là tăng rất cao. Let me go back. From this, we now are able to estimate the number of large new buildings built in Vietnam each year, now and the growth into the future. Và từ những số liệu này chúng tôi cũng có thể dự báo được cái số lượng các tòa nhà lớn sẽ được xây dựng trong thời gian gần đây như trong cái tương lai sắp tới. And we're able to begin to project the impact of various policies to reduce energy use. For example, this is a possible policy for increasing the use and stringency of the energy code, the VCEP energy code. Và như vậy từ các cái số liệu dự báo thì chúng tôi cũng có thể dự báo ra được cái thí dụ đây là cái dự báo về cái mức tiêu thụ năng lượng trong các tòa nhà lớn cho tương lai. Thì khi theo các cái kịch bản khác nhau, thí dụ theo cái quy chuẩn xây dựng Việt Nam 2023 2013 gì đó. So right now we are using just under 2 million megawatts, or I don't have the units right here, but we're at this level. Chúng ta thấy là nếu mà tại thời điểm hiện tại năm 2015 thì cái mức tiêu thụ năng lượng của chúng ta thì cũng gần xấp xỉ khoảng 2 tỷ megawatt giờ. And in 25 years we will be using about 6 or 7 times as much energy. In 25 years, 2015 to 40, we'll be used 6 to 7 times as much energy. Nhưng mà chúng ta thấy là theo dự báo thì chỉ 25 năm sau thì cái mức tiêu thụ năng lượng có thể tăng gấp 5 đến gấp 6 lần so với bây giờ. Now this lets us assess
what we can do to reduce CO2 emissions. You remember our bathtub with the Earth's atmosphere filling up with CO2. Here we are, if we take action to improve the energy code and actually have building owners use it, we can save in 25 years over a million and 1.15 million tons of CO2 in the 25th year. Cũng tương ứng với cái tiêu thụ năng lượng thì đó là cái mức phát thải CO2. Nhưng mà đây là cái mức giảm thiểu CO2 nếu chúng ta tuân thủ theo cái quy chuẩn xây dựng. Thì chúng ta thấy là nếu nếu chúng ta tuân theo cái quy chuẩn xây dựng 2018 chẳng hạn, thì chúng ta thấy là cái mức giảm của chúng ta có thể đến khoảng là một triệu tấn CO2, tức là mức giảm rất là cao. From experience in the United States, I have a chart I'll show shortly. We in the United States, we upgrade the energy code every 3 years. 3 years. And in general, we try to make it 5 to 10% more stringent, more tighter every 3 years. Thí dụ như ở Mỹ thì chúng tôi kiểm tra cái kết quả tuân thủ cái quy chuẩn xây dựng trong 3 năm, mà chúng tôi thấy là mỗi năm có thể giảm 5 đến 10%. And here in Vietnam, we're just beginning to use the energy code and to enforce it. Just beginning. Tuy nhiên ở Việt Nam thì chúng ta coi như cũng mới bắt đầu cái việc tuân thủ quy chuẩn xây dựng này thôi. So here's the chart for the United States over the last 40 years. And Mac Wallace and I have been involved with this for a long time. So in 1975, 40 years ago, the stringency of the energy code was represented by 100%. Today, we are 60% better over a course of 40 years. And in the last 15 years, we have done significant improvements in the stringency of the code. Đây là cái biểu đồ cho thấy cái hiệu quả tuân thủ cái quy chuẩn xây dựng tại Mỹ trong vòng 40 năm qua. Bắt đầu từ năm 1975 thì coi như đây là cái mốc để chúng tôi xem như là cái mức tiêu thụ năng lượng là 100%. Thì sau 40 năm thì lúc này cái chỉ số chỉ còn khoảng 40, tức là chúng tôi đã giảm được 60% mức tiêu thụ năng lượng trong 40 năm. Và đặc biệt là khoảng 15 năm gần đây, tức là từ khoảng những năm 2000 cho đến 2015 thì cái mức giảm tiêu thụ năng lượng rất là đáng kể. And this is a combination of government and private sector. The government has committed considerable money to improving this and to supporting building owners to do better. Xin lỗi nên tôi cũng nói thiếu chút xíu, tức là cái vấn đề mà xây dựng cái tiêu chuẩn, cái quy chuẩn này thì cũng có sự tham gia của ông Deringer và ông Mark Wallace. Và nói thêm thì như vậy thì cái việc tuân thủ quy chuẩn này là vừa có sự tham gia của nhà nước lẫn các khu vực tư nhân. Thì khu vực nhà nước thì có nhiệm vụ là sẽ hỗ trợ cho các cái khu vực tư nhân trong vấn đề tuân thủ cái quy chuẩn xây dựng này. So some states and the federal government have objectives of having net zero energy buildings by the year 2030. It's out to here. So we're going in that direction. It's going to continue. Và chính phủ liên bang ở Mỹ cũng đã có một cái mục tiêu cho tương lai cho đến năm 2030 or 2030. 2030. Cho đến năm 2030 là sẽ tiến tới là bảo đảm các cái tòa nhà gọi là tiêu thụ năng lượng bằng không, zero energy. For Vietnam to do the same type of program, Vietnam needs to have a plan for doing updating the energy code every, say, 5 years, and for improving its stringency, and increasing the compliance with the code. So increase compliance, increase stringency. Chúng ta thấy là Việt Nam đang ở cái giai đoạn bắt đầu, thì như vậy trong 5 năm đầu tức là 2015 đến 2020 thì chúng ta cái
cái mức giảm thiểu thì nó chưa có được bao nhiêu, nhưng mà từ năm 2020 trở đi thì nếu chúng ta tuân thủ theo cái quy chuẩn xây dựng thì chúng ta thấy là cái mức giảm thiểu CO2 sẽ rất là lớn, nhưng mà với điều kiện là chúng ta phải có cái tuân thủ quy chuẩn xây dựng này tốt. Càng tuân thủ xây dựng tốt thì cái mức giảm thiểu càng nhiều. So this is a thermometer that shows the energy use levels of various types of or vintages or ages of buildings. The typical recent we've screwed up the cái slide. Okay. No. Lên lại. Let him do it. No, we want to go backwards. Up. That. Okay. Okay. So the typical building of 10 years ago, the actual building energy use was about 90,000. Where are the 90,000 kBTU or 283 kilowatt hour per meter square. Thí dụ các cái tòa nhà thương mại trong khoảng 10 năm gần đây thì là cái mức tiêu thụ năng lượng trung bình nếu tính theo ký BTU thì nó khoảng là 90 ký BTU trên 1 mét vuông một năm. Nếu quy ra kWh là khoảng 283,7 kWh 1 mét vuông một năm. So we'll look at the kilowatt hour numbers. Now this is all types of buildings all over the US. It's an average. Sorry. Offices, apartments, hotels, hospitals, stores, all types of buildings, and the average all over the climates of the United States. Những con số này thực ra là để lấy trung bình của tất cả các loại tòa nhà ở Mỹ thì thí dụ như trung bình của các tòa nhà thương mại, khách sạn, nhà hàng, nhà ở vân vân. This is the actual consumption. Now if you do computer simulation of the energy use, you get a lower number. You get about 250 kilowatt hour per meter square per year. Đó là cái mức tiêu thụ năng lượng hiện tại. Còn chúng tôi sử dụng các phần mềm mô phỏng và chúng tôi thấy là tại cái hiện nay thì cái mức tiêu thụ năng lượng nó sẽ giảm xuống khoảng 250 kWh một mét vuông một năm. And this is about the same number as is required by the ASHRAE Energy Standard 90.1 in 2004. Và trên cái kịch bản cơ sở dựa trên cái tiêu chuẩn ASHRAE 90.1 2004 thì cái kết quả cái mức tiêu thụ năng lượng mô phỏng nó cũng gần như vậy. And in 6 years from 2004 to 2010, the ASHRAE standard improved its stringency 25% down to 172. Nhưng mà trong 6 năm, tức là nếu dựa trên cái tiêu chuẩn trước đây 2004 thì ASHRAE 2010 thì chúng ta thấy là cái mức tiêu thụ năng lượng lúc này giảm khoảng 25% xuống chỉ còn khoảng 173 kWh một mét vuông một năm. So in the current estimated level of technical best practice in buildings is 78 or 80 kilowatt hours per meter squared per year, 80 kilowatt hours. Nhưng mà với các cái tòa nhà gọi là có cái mức có cái thực hành tốt nhất áp dụng quy chuẩn tốt nhất thì cái mức tiêu thụ năng lượng chỉ khoảng 80 kWh một mét vuông một năm thôi. But if you have a building that's this efficient, you can add photovoltaic cells to it on the roof or in the parking, and you can get to a net zero building. Các tòa nhà ở Mỹ thì nó cũng được khuyến khích để mà tự chủ để ứng phó với cái vấn đề biến đổi khí hậu. Thí dụ cũng có thể xây dựng các cái tầng để mà đổ xe hơi ở trên cao để giảm được cái phát thải CO2. Okay.
Now, to achieve high energy performance buildings, a goal for architects. How many architects in the room today? How many architects? Như vậy thì ở đây trong chúng ta ở đây có bao nhiêu người là Raise kiến your trúc sư, xin giơ tay lên. Pretty good. Kiến trúc Okay. sư. Okay. How many engineers? Bao nhiêu kỹ sư? Good balance. But there are more engineers than architects. Thì cũng tương đối là cân bằng, mặc dù Okay. cái số kỹ sư có vẻ là nhiều hơn một tí. Now, the goal of the architect in designing buildings or in renovating buildings is to reduce the space loads on the air conditioning system and make the building itself, the lighting and the architecture and the windows and the form and the orientation, as sustainable as possible. And in Vietnam, you can reduce the space loads by 20 to 50%. We will show you this morning, how that's done. Thì như vậy đối với các kiến trúc sư đó thì một trong những nhiệm vụ quan trọng nhất khi mà thiết kế các tòa nhà đó là giảm được các cái tải không gian, nhờ đó giảm được cái tiêu thụ năng lượng trong hệ thống điều hòa không khí cũng như là chiếu sáng. Chúng ta có thể dùng nhiều cách, ví dụ như là dùng các cái cửa sổ kính hoặc là chúng ta thiết kế hướng tòa nhà vân vân. Thì ở Việt Nam thì theo chúng tôi ước tính thì có thể giảm được cái tải không gian khoảng 20 đến 50%. And we will show you this morning general techniques for how to do that. Và chúng tôi cũng sẽ trình bày một cách tổng quan về mặt kỹ thuật thì làm thế nào để có thể đạt được cái mức giảm này. Okay. Another way to state the goal for architects is to create building architectural features that are sustainable, resilient, and green. Và cũng có thể phát biểu cái mục tiêu một cách khác, đó là chúng ta làm thế nào để có thể thiết kế các công trình bền vững, có thể khả năng chịu được cái biến đổi khí hậu như là các cái công trình xanh. Now, one thing that's important to understand is that the energy use varies considerably by building type, and the pattern of energy use varies by building type. Và cái điều đầu tiên mà chúng ta cần phải tìm hiểu xem là những cái tiêu thụ năng lượng trong các tòa nhà khác nhau thì nó sẽ thay đổi như thế nào. And these pictures at the bottom are mostly buildings in Hanoi that I've taken from taxi windows. Và ở đây chúng ta thấy có một số cái hình ảnh tòa nhà thì tôi chụp hình tại Hà Nội qua cái cửa sổ của xe taxi. Okay. Now, we're going to talk about some typical buildings, and these are very simple energy models of different buildings. We have here a large office building, and today and tomorrow we're going to look at a medium office building, the same shape, but 4 stories high. Ở đây thì chúng tôi cũng có phân biệt ra các cái loại hình tòa nhà khác nhau ứng với các hình dạng khác nhau. Và chúng tôi cũng sẽ có những cái phần mềm mô phỏng năng lượng cho các tòa nhà này. Thí dụ ngày mai thì chúng tôi cũng sẽ làm một cái mô hình năng lượng cho cái tòa nhà văn phòng, nhưng mà quy mô nhỏ hơn, chỉ khoảng 4 tầng thôi. Có điều là hình dáng nó cũng sẽ tương tự như là cái tòa nhà văn phòng ở đây. Such simple typical buildings are widely used throughout the world in energy studies. Thực ra thì cái tòa nhà văn phòng mà quy mô tương đối nhỏ thì lại rất là phổ biến trên thế giới, nó phù hợp cho vấn đề mô phỏng năng lượng. Now, let's look at the differences in energy use per square meter of floor area in 3 Vietnamese cities. The blue is Hanoi. This would be on the left, the blue. The red is Da Nang and the green is Ho Chi Minh City. Bây giờ chúng ta sẽ nhìn vào cái mức tiêu thụ năng lượng trên 1 mét vuông sử dụng của các tòa nhà của các loại tòa nhà khác nhau ở 3 thành phố lớn Việt Nam. Như bên trái là Hà Nội, tức là màu xanh dương, màu đỏ là của Đà Nẵng và màu xanh lá cây là của Ho Chi Minh City. You see in general that the energy use in Ho Chi Minh is a little bit higher than in Da Nang and Hanoi.
Nhìn chung thì chúng ta có thể thấy là cái mức tiêu thụ năng lượng trên mét vuông ở Sài Gòn, ở thành phố Hồ Chí Minh thì có cao hơn một chút so với Hà Nội và Đà Nẵng. So these are very general studies of typical buildings in Vietnam, and what we see is a typical office in Vietnam is using, by computer simulation, about 150 kilowatt hours per meter square. Tất nhiên đây là những cái nhìn tổng quan về cái mức tiêu thụ năng lượng trung bình, nhưng mà chúng ta tập trung vào các tòa nhà văn phòng thì chúng ta thấy là cả 3 thành phố lớn thì cái mức tiêu thụ điện trên mỗi mét vuông trung bình thì xấp xỉ khoảng 150 kWh. By comparison, a typical apartment here is using less than half the energy per square meter. It's using 60 to 70 kilowatt hour per meter square per year. Nếu chúng ta so sánh với các cái tòa nhà dạng chung cư, nhà ở thì cái mức tiêu thụ năng lượng trên mỗi mét vuông thì chỉ khoảng một nửa so với cái văn phòng thôi, tức là xấp xỉ khoảng 60-70 kWh mét vuông. If you look to the right, retail and hotel are both using about 250 to 275 kilowatt hours per meter square. Nếu chúng ta nhìn vào các cái khối tòa nhà từ dạng cửa hàng bán lẻ như các khách sạn thì chúng ta thấy là cái mức tiêu thụ năng lượng lại rất là cao, xấp xỉ 250 đến 300 kWh một mét vuông. And hospitals are very energy intensive, using over 350 kilowatt hours per meter square. Trong khi đó, khối bệnh viện thì lại là được xem là các tòa nhà tiêu thụ năng lượng cao, với cái mức tiêu thụ gần 400 kWh mét vuông. Now the results I've just gone over are talking about these typical buildings. Within each building type, there's a large variation from building to building as well. Và chúng tôi cũng chỉ tập trung nói về các cái phân loại tòa nhà ở đây, cũng như và những cái tòa nhà có cái tổng diện tích chúng tôi nói hồi nãy tương đối lớn. Okay. Now, let's look a little bit closer at just two types of buildings for Hanoi and Ho Chi Minh. On the left, Hanoi. On the right, Ho Chi Minh. We have office and apartment. Ở đây chúng tôi tập trung vào hai cái loại tòa nhà là văn phòng và nhà ở, và xét tại hai thành phố lớn Việt Nam, đó là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh. It is not unusual in an office building for half of the energy to be used by equipment, elevators, and lighting. These three. Ở đây chúng ta thấy là với tòa nhà văn phòng thì có một cái vấn đề có lẽ là cũng không được bình thường lắm, đó là tổng tiêu thụ năng lượng cho ba cái loại thang máy, các thiết bị điện như chiếu sáng thì lại chiếm tới khoảng 50% tổng tiêu thụ điện. And in Ho Chi Minh, the other half of the energy is almost always used for cooling. Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh thì có thể nói là một phần rất lớn năng lượng điện thì lại tập trung cho vấn đề làm lạnh. In an office building, very little energy is used for water heating, for hot water. Và tại các tòa nhà văn phòng thì cái tải để tải nước nóng thì lại rất là thấp. And if you look at your apartment building, almost a third of the energy used is for hot water. Nhưng mà nếu nhìn vào khối nhà ở thì chúng ta thấy là cái nước nóng lại tiêu thụ điện rất là nhiều, chiếm khoảng 1/3 tổng tiêu thụ năng lượng. So if you're doing an analysis of an apartment building, your opportunities are different, and so your analysis will be different than if you're doing an office building. Và như vậy chúng ta thấy là nếu nhìn vào những loại tòa nhà khác nhau, cái văn phòng thì chúng ta thấy là sẽ thấy cái mẫu, tức là những cái tiêu thụ năng lượng cho các cái loại thiết bị khác nhau trong tòa nhà. Từ đó chúng ta có thể xét cái vấn đề tiêu thụ năng lượng tập trung vào một số lĩnh vực nào đó. So if you have these buildings in Hanoi, there's a little bit of energy used for heating, but not very much. Other than that, the patterns of energy use are remarkably similar. Nếu mà nhìn vào khu vực Hà Nội thì chúng ta thấy là cái vấn đề sử dụng năng lượng cho nhiệt đó, cho nước nóng thì lại nhiều hơn, nhưng mà thực ra thì chiếm tỷ lệ cũng không cao lắm. But the patterns from month to month are very different in the two cities.
Tuy nhiên đây là cái trung bình năm, còn nếu mà xét cái tiêu thụ điện cho từng tháng thì cái mẫu tiêu thụ nó lại thay đổi rất là nhiều. Okay, variations in climate data for Vietnam. Yeah, go ahead. Bây giờ chúng ta sẽ nói về các cái dữ liệu về khí hậu như thời tiết tại Việt Nam. Almost all of Vietnam is in the hot, humid climate area in comparison to the United States down in the southeast here. Vietnam has very hot, humid climate almost everywhere except in the northwestern area. Chúng ta thấy là có một cái sự tương đồng về cái dữ liệu khí hậu thời tiết ở vùng phía nam của Mỹ so với Việt Nam. Tuy nhiên là nó sẽ tương đồng nhiều hơn so với khối phía nam, còn ở phía bắc và cái bắc trung bộ thì nó có hơi khác một chút. And one of the reasons that Mac Wallace, our engineer from Texas, is so valuable for study for HVAC in Vietnam is that he lives right there in southeastern Texas, same climate that we have here. Ở đây thì chúng ta cũng thấy rất là hay là có ông Wallace là một kỹ sư từ khu vực Texas của Mỹ, thì khu vực này chúng ta thấy là nó cũng có cái khí hậu cũng khá là tương đồng với Việt Nam, và ông Wallace thì là một chuyên gia về cái lĩnh vực điều hòa không khí. Yep. Okay. And then here is the pattern month by month in Hanoi. You can see the conditions vary a lot. Here's the pattern in Da Nang. It's similar to Hanoi, but flatter. It's not as extreme. And then here's the pattern in Ho Chi Minh City. Very flat, except you have a little bit of peaking from March to May, or March, April, and May here. Chúng ta thấy đây là các cái biểu đồ mà tiêu thụ năng lượng, mẫu tiêu thụ năng lượng cho 3 thành phố Hà Nội, Đà Nẵng và Hồ Chí Minh. Thì chúng ta thấy là trong năm trong từng tháng một thì cái biểu đồ này ở Hà Nội thay đổi rất là nhiều theo từng tháng. Ở Đà Nẵng thì nó cái biểu đồ nó tương đối phẳng hơn, nhưng mà phẳng nhất là chính là ở thành phố Hồ Chí Minh. Thì tại thành phố Hồ Chí Minh chỉ có khoảng tháng 4, tháng 5, tháng 6 vậy đó, thì có một cái sự thay đổi cũng không nhiều lắm về cái tiêu thụ năng lượng. So we have, as part of our project, and Mr. Vu has been very central to gathering and generating this data. We have not had detailed weather data hour by hour for each year for the major cities except Hanoi. And our project has generated this data using a very good computer tool for Ho Chi Minh, Da Nang, Can Tho, Hải Phòng. Những cái dữ liệu về thời tiết khí hậu thì ví dụ ở đây có ông Vũ thì cũng đã tham gia trong cái vấn đề thu thập số liệu về thời tiết. Tuy nhiên là cái số liệu dữ liệu thời tiết mà chi tiết, tức là từng giờ một, thì chúng tôi không có điều kiện làm cho tất cả các vùng Việt Nam, chỉ có Hà Nội mới có thôi. Bởi vậy ở các thành phố khác thì chúng tôi sẽ sử dụng cái công cụ máy tính để chúng tôi mô phỏng và đưa ra cái dữ liệu thời tiết. And we have this information available online that you can download and use. It's free, no problem. Và các cái dữ liệu chúng tôi thu thập hay mô phỏng thì có sẵn trên mạng và quý vị có thể download miễn phí. Okay. In addition, we have a program, Climate Consultant. It's a free program developed at the University of California in Los Angeles. It's available at that website. And the following slides are going to be presented by Mr. Vu, and he's going to go into some detail about the climate conditions in Ho Chi Minh City. And at this point, I'll turn the presentation over to Mr. Vu. Như vậy thì trong cái phần mềm mô phỏng thì chúng ta thấy có phần mềm gọi là Climate Consultant phát triển bởi Đại học California ở Los Angeles, tức là UCLA, và chúng ta có thể download từ cái địa chỉ trang web. Bây giờ chúng tôi xin mời ông Vũ
sẽ trình bày về cái dữ liệu thời tiết trong khoảng 15 cái slide tiếp theo đây, nhưng mà tập trung vào cái dữ liệu thời tiết tại thành phố Hồ Chí Minh.